Hello everyone and welcome to learn a new lesson skill 2. Các em ơi, chúng mình cùng quay trở lại với tiết Unit 11 Science and Technology ở tiết Skill 2. Thì ở chương này thì mình tập trung chủ yếu vào hai phần ngữ pháp, kỹ năng nghe và kỹ năng nói, kỹ năng viết. Exercise 1. Listen to the conversation and choose the best summary. Bài tập 1 người ta yêu cầu là hãy nghe bài đàm thoại và chọn ra tóm tắt hay nhất. Ok, rồi bây giờ mình sẽ cùng lắng nghe bài tập số 1. Now listening. Unit 11, page 55. Skills 2. Listening. Activity 1. Listen to the conversation and choose the best summary. Hey, Zung and Cho, do you remember Dr. Nelson's talk on science and technology? Yes. He said that science and technology would help us solve the world's problems in the future. Right. I think world hunger is a problem now, and developing ways to get high yields in farming will help feed the growing population on Earth. Good point. Also, we may be able to live on other planets, so overcrowding won't be a problem anymore. And I like the idea of having lessons at home, with a robot and on the internet. And no more paper books. We'll have e-books and tablets for everything. That doesn't sound like a benefit to me. I'd still want to go to school. I'd like to communicate face-to-face with teachers and friends. In my opinion, science and technology will bring new problems to people. Like what? Well, robots will bring unemployment, and high yields in farming may destroy the environment, and sending people to Mars may cause pollution. You're right. So many new problems. Alright, and the exercise is the benefits that advances in the science and technology may bring to people live. Ở bài 1 mình exercise A, những lợi ích và tiến bộ trong khoa học và công nghệ có thể mang lại cho cuộc sống con người. Ok. Exercise B, the benefits and drawbacks and disadvantages in the science and technology may bring to people live. Những lợi ích và hạn chế mà tiến bộ khoa học và công nghệ có thể mang lại cho cuộc sống con người. Exercise C, the drawback, disadvantages in science and technology may bring to people live. Những hạn chế và tiến bộ trong khoa học và công nghệ có thể mang lại cho cuộc sống con người. Và ở đây mình sẽ nghe được là có từ mà benefits, keywords sẽ là benefits and drawback, và technology may bring to people live, những hạn chế và những lợi ích và những cái hạn chế mình đã nghe được là có là benefits và drawback. Vậy đáp án ở đây mình sẽ chọn là B. Rồi. Ok, chúng mình sẽ nghe bài tập số 2. Listen again to the conversation between Nick, Dương and Joe and circle words and phrases as you hear them. Bài 2 thì chúng mình sẽ nghe lại đoạn thoại giữa Nick, Dương và Châu và khoanh tròn vào những từ và cụm từ mà các em nghe được. Unit 11, page 55. Skills 2. Listening. Activity 2. Listen again to the conversation between Nick, Jung and Cho. Circle the words and phrases as you hear them. Hey, Zung and Cho, do you remember Dr. Nelson's talk on science and technology? Yes. He said that science and technology would help us solve the world's problems in the future. Right. I think world hunger is a problem now, and developing ways to get high yields in farming will help feed the growing population on Earth. Good point. Also, we may be able to live on other planets, so overcrowding won't be a problem anymore. And I like the idea of having lessons at home,
with a robot and on the internet. And no more paper books. We'll have e-books and tablets for everything. That doesn't sound like a benefit to me. I'd still want to go to school. I'd like to communicate face-to-face with teachers and friends. In my opinion, science and technology will bring new problems to people. Like what? Well, robots will bring unemployment, and high yields in farming may destroy the environment, and sending people to Mars may cause pollution. You're right. So many new problems. Rồi, ở đây thì mình nghe được là từ cụm từ problem và từ high rate, overcrowding and bring unemployment. Rồi, chúng mình nghe được cụm từ thứ 1 và cụm từ thứ 2. Cụm từ overcrowding và bring unemployment 6. Cụm từ 6. Exercise 3 and listen again and answer the question. Mình hãy nghe và trả lời những câu hỏi dưới đây của bài tập số 3. Unit 11, page 55. Skills 2. Listening. 3. Listen again and answer the questions. Hey, Zung and Cho. Do you remember Dr. Nelson's talk on science and technology? Yes, he said that science and technology would help us solve the world's problems in the future. Right. I think world hunger is a problem now, and developing ways to get high yields in farming will help feed the growth. Rồi, ở câu thứ nhất. What will help feed the less population on Earth? Thì là cái gì sẽ nuôi dân số trên thế giới? Thì ở đây mình nghe được từ là highest in farming rate. Đúng rồi. Vậy câu trả lời ở đây sẽ như cô vừa tua. Rồi cô sẽ tua lại cho các em nghe này. Talk on science and technology? Yes, he said that science and technology would help us solve the world's problems in the future. Right. I think world hunger is a problem now, and developing ways to get high yields in farming will... The higher in the farming world. Rồi, câu trả lời 1 mình sẽ có là highest in the farming will. Okay. Vậy số lượng cao trong công nghiệp sẽ giúp. Câu trả lời số 2, where maybe we'll able to live, là chúng ta có thể sống ở đâu. Chúng mình sẽ cùng lắng nghe tiếp. help feed the growing population on Earth. Good point. Also, we may be able to live on other planets, so overcrowding won't be a problem anymore. And I like the idea of having lessons at home, with a robot and on the internet. And no more paper books. We'll have e-books and tablets for everything. That doesn't sound like a benefit to me. I'd still want to go to school. I'd like to communicate face-to-face with teachers and friends. To get high yields in farming will help feed the with a robot and on the internet. And no more paper. Good point. Also, we may be able to live on other planets, so Ok, rồi ở đây mình sẽ live on another planet. Mình sẽ sống ở tại một cái hành tinh khác. On other planet. Câu trả lời số 1. Câu trả lời số 2. Exercise 3. What does Nick say he like? Nick đã nói là anh ấy thích điều gì? Okay. crowding won't be a problem anymore. And I like the idea of having lessons at home, with a robot and on the internet. And no more paper books. Ok, rồi ở đây Nick vừa nói he liked the idea of having lesson at home with a robot on the internet.
Vậy câu trả lời số 3 sẽ là he likes the idea of having luncheon at home with a yogurt. On the internet, an exercise the question for that Joe thinks science and technology may be bring problem. Châu nghĩ rằng là khoa học và công nghệ cũng có thể mang vài cái vấn đề, đúng không nhỉ? Ok, mình sẽ cùng nghe tiếp. We'll have e-books and tablets for everything. That doesn't sound like a benefit to me. I'd still want to go to school. I'd like to communicate face to face with teachers and friends. In my opinion, science and technology will bring new problems to people. Ok. Vậy đoạn này mình sẽ có là Châu think là science and technology may bring problem. Và theo ý của Châu là Châu thích đi đến trường hơn để có thể giao tiếp mặt đối mặt cùng với các bạn khác. Và cũng là khoa học và công nghệ cũng có thể mang một vài vấn đề. Yes, C, đà. Ok, exercise 5. What does Nick think at the end of conversation? Thế nghĩ thế nào? Nick nghĩ như thế nào về cuối đoạn hội thoại? What? Well, robots will bring unemployment, and high yields in farming may destroy the environment, and sending people to Mars may cause pollution. You're right. So many new problems. Okay, and he think there will be many new problem. Anh ấy nghĩ là sẽ có nhiều những cái vấn đề mới. Okay, and interest in the past and the writing part. Chúng mình sẽ cùng đến với phần viết writing to express agreement and disagreement. Hãy viết để viết diễn tả cái sự đồng ý và không đồng ý. Introduction. Phần mở đầu mình sẽ có I agree and disagree with the idea that. Tôi đồng ý hoặc không đồng ý cùng với ý tưởng rằng. Explaining your opinion. Hãy giải thích cái quan điểm của bạn. The firstly, đầu tiên là secondly and furthermore and in addition. Đầu tiên, thứ hai, hơn thế nữa, những cái ý tưởng khác. Rồi mình sẽ thêm các từ nối furthermore, in addition. Và tổng kết mình sẽ có câu it shows hoặc là for their reason hoặc là reason. Last but not least, rồi chúng mình sẽ có rất là nhiều những từ tổng kết. Mình sẽ lấy một vài cái từ mà mình nhớ nhất. Exercise 4. Look at the sample paragraph and fill the outlines below. Ok, bài tập số 4. Hãy nhìn vào đoạn văn mẫu và điền vào dàn bài phía dưới. I disagree with the idea that the books will only bring benefits to people in the future, and the books will also have some negative effects
Firstly, they will be very expensive and we will spend too much money buying and fixing them. Secondly, the robots in factory will be able to do everything and the work to do, and so robot will make them jobless. Thirdly, robot in our homes will do all the hard work for us, so we will become lazy and inactive. In short, robots will do many things for us, but they may not improve the quality of our life. Rồi tôi không đồng ý với ý tưởng mà người máy sẽ chỉ mang đến lợi ích cho những người trong tương lai, cho con người trong tương lai. Và robot cũng có một vài cái ảnh hưởng tiêu cực. Đầu tiên chúng ta sẽ tốn rất là nhiều tiền và chúng ta cũng tiêu rất là nhiều tiền để mua và sửa chữa chúng. Tiếp theo đó thì những robot ở trong nhà máy cũng có thể là làm mọi thứ mà những cái công nhân khác có thể làm được. Vì vậy nên những con robot sẽ khiến cái tình trạng làm cho họ trở thành lên chất thất nghiệp. Thứ ba thì người máy trong gia đình chúng ta làm tất cả những việc nhà cho chúng ta. Vì vậy chúng ta sẽ trở lên rất là lười biếng và thụ động. Cuối cùng thì người máy sẽ làm nhiều việc cho chúng ta, nhưng chúng có thể là thật sự là không cải thiện cái chất lượng cho cuộc sống của chúng ta. Ok. Vậy ở đây mình sẽ có introduction là disagree, dựa vào câu cuối. In short, and robots will do many things for us. Mặc dù là người máy rất là nhiều thứ cho chúng ta, nhưng but chúng mình sẽ có từ mang cái ý là phủ định. But they may not improve quality of our life. Ok. Vậy introduction ở đây mình sẽ điền là disagree. Idea one. Idea one ở đây mình sẽ có là ở đây trên bài mình sẽ có là firstly, chúng rất là đắt. Vậy idea one ở đây là expensive. Ok, mình sẽ điền vào expensive. Idea two ở đây mình sẽ có là make worker jobless, làm cho những cái người công nhân trở lên thất nghiệp. And idea 3 we become lazy and inactive. Ở đây mình sẽ trở lên giúp cho chúng ta này trở lên rất là lười biếng và thụ động. We become lazy and inactive. Ok. Conclusion not always good. Ok. Kết luận không hoàn toàn là tốt hẳn. Vậy ở đây mình sẽ viết một cái ý kiến của mình về cái topic, những cái chủ đề sau. Do you agree or disagree with following idea? Bạn có đồng ý hoặc là không đồng ý cùng với ý tưởng sau không? With the help of technology, students will benefit greatly from studying and by themselves at home. Thì là với sự giúp đỡ của công nghệ thì học sinh sẽ có nhiều lợi ích từ cái việc mà tự học ở nhà. Ok. Ở đây mình sẽ có thể là đồng ý hoặc là không đồng ý. Và ví dụ như là cô sẽ cho một cái idea cá nhân của cô thì là I don't agree, tôi không đồng ý. I don't agree. And they still list people to explain the idea for them, and sometimes they understand wrong and incorrectly, and teacher can help them to understand right. Okay, I don't agree.
Ok. Vậy trong ý kiến của cô thì cô không đồng ý, bởi vì họ sẽ cần những cái người giáo viên để giải thích những cái quan điểm này, ý tưởng cho họ. Và đôi khi thì họ có thể là hiểu bài sai, lệch lạc quan điểm, sai kết quả, và giáo viên có thể là giúp họ để hiểu bài giảng, ok, và sửa chúng. Ok, cô sẽ viết mẫu cho chúng mình, và mỗi chúng mình có thể là có những cái ý kiến khác nhau. Cô chúc chúng mình sẽ có một bài học bổ ích và hiệu quả. Và đừng quên là nếu mà có bất kỳ thắc mắc hay ở dưới thì cô sẽ giải đáp cho chúng mình. Thanks for listening. Goodbye.